Em Linh xin chào cô chú anh chị. Mâm cơm ngày Tết mình đã có những gì rồi? Mình có gà cung bửu, chả giò chiều trâu, chân giò hầm măng, canh tàu hủ ki, ram tôm đất, bắp bò tứ xuyên, củ cải ngâm tương. Thêm sự lựa chọn cho mọi người nha. Hôm nay em Linh nấu món thịt viên om đầu sư tử. Anh chị nhìn vào món ăn này là biết ý nghĩa mong muốn một năm tròn đầy. May mắn rồi nha cô chú anh chị. Món này ngon lắm, hương vị độc đáo, màu đẹp quá anh chị. Anh chị trải nghiệm thử món này nha. Hôm nay thì mình sẽ dùng 500g thịt nạc vai. để làm cái phần thịt viên này. Mình lựa phần nạc vai vừa mỡ vừa có nạc luôn, rất là ngon luôn. Hay là mình mua thịt nạc dăm cũng được. Ở đây thì mình sẽ băm bằng tay chứ không dùng máy. Băm tay thì mới ngon nha anh chị em. Bây giờ thì mình sẽ đi băm thịt. Thịt mà mình xay máy thì sẽ bị nhuyễn quá, ăn sẽ giống mọc, sẽ không ngon. Thịt mình đã rửa sạch sẽ rồi thì bây giờ mình sẽ bỏ cái lớp da này đi. Mình sẽ thái miếng ra. Sau đó thì mình sẽ thái nhỏ ra. Xay máy thì kết dính tốt, nhưng mình sẽ làm kiểu khác ở phần sau. Băm tay thì mình sẽ băm vừa tới, không dối quá mà cũng không quá nhuyễn, vừa đủ độ dẻo của thịt là được. Thịt sau khi mình cắt như thế này rồi thì mình sẽ băm ra ha. Đây, thịt băm nó hơi dẻo như thế này lại là được nha. Bây giờ thì mình sẽ cho đầu hành và gừng vào đây. Thịt mình cứ để đây ha. Ở đây mình có 15g đầu hành và mình sẽ băm chung vào luôn. Nhưng mà trước khi băm thì mình sẽ cắt sơ qua đã. 10g gừng. Gừng thì mình sẽ thái mỏng, sau đó thì mình sẽ cắt sợi nhuyễn ha. Sau đó thì mình sẽ cho hành gừng vào để băm chung với thịt luôn. Món này đặc biệt là phải có hành gừng băm thơm như thế này nha mọi người. Mình tiếp tục băm thêm một lát nữa. Đã được rồi thì mình sẽ cho cái phần thịt băm này vào thố để mình trộn. Thịt sau khi băm xong thì mình sẽ cho vào thố. Ở đây mình sẽ sử dụng 30g củ năng. Mình sẽ cắt hạt lựu. Nếu như không có củ năng mình có thể dùng củ sen hoặc là lê cũng được. Lê thì mình sẽ lấy nửa trái. Còn nếu mà là củ năng như thế này thì mình sẽ lấy 30g. Cắt hạt lựu nhỏ. Củ năng sau khi cắt hạt lựu nhỏ, mình sẽ cho vào thịt luôn. Khi mình băm xong thịt và củ năng thì bây giờ mình sẽ cho vào đây 15ml rượu nấu ăn hay là rượu thiệu hân hoặc là rượu nếp, rượu gạo đều được nha mọi người. Thì ở đây 15ml khoảng tầm 1 muỗng canh rượu. Sau đó thì mình dùng bao tay để trộn đều lên. Mình sẽ trộn theo một chiều thôi. Sau đó thì mình sẽ đập thịt như thế này. Đây là lúc tạo độ kết dính và độ mềm mượt cho viên thịt nè. Mình sẽ đập vào đây một trái trứng, trứng gà, 2 muỗng canh bột khoai tây và cho vào đây 50ml nước lọc. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Bây giờ thì mình sẽ cho cái phần nước này vào, mình chia làm 3 lần để cho mình không cho hết một lần mà mình chia làm 3 lần. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Trộn một chiều thôi. Mình trộn cho phần thịt nó thấm hết nước vào trong các cái thớ thịt. Thịt đã thấm hết nước rồi và khô ráo rồi, bây giờ thì mình sẽ cho lại lần 2. Sẽ tiếp tục trộn. Nước còn lại mình sẽ cho vào lần cuối luôn. Mình sẽ bỏ qua một bên như thế này để ướp thịt. Mình sẽ cho vào chén nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước tương. Đây là nửa muỗng canh thì em Linh sẽ cho 2 muỗng ha. 1 muỗng canh dầu hào em Linh sẽ cho vào đây 2 lần. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên. Sau đó thì mình sẽ cho vào thịt luôn. Mình sẽ trộn với thịt luôn. Và mình sẽ cho vào đây thêm 1 muỗng canh dầu mè nữa. Tiếp tục trộn đều luôn. Bây giờ thì mình sẽ đem đi vào viên để chiên. Ở đây thì mình sẽ vào viên như cỡ này và đem vào chiên. Nếu như mọi người muốn ăn to hơn một tí xíu thì nó sẽ mọng nước nhiều hơn nha. Ok, cỡ này là được. Ở đây thì mình sẽ bắt một cái chảo, chờ cho chảo nóng. Chảo nóng thì mình sẽ cho dầu ăn vào. Mình sẽ cho hơi nhiều dầu để chiên ngập phần thịt viên luôn. Và mình sẽ cho thịt vào.
Mình sẽ để yên thịt như thế này một lúc để cho nó đứng thịt rồi mình mới chở. Mình sẽ chiên lửa lớn, chiên nhanh Để giữ được độ ẩm mềm bên trong thịt mà bên ngoài thì vàng thơm. vàng đều hai mặt là được. Mình sẽ chiên từng viên một chứ mình không chiên cùng một lúc để cho nó dễ chiên. Vàng một mặt rồi thì mình sẽ chở luôn. Được rồi thì mình sẽ gắp ra luôn ha. Các viên còn lại mình chiên tương tự cho đến hết thịt nha. Thịt viên mình đã chiên xong rồi thì lát nữa mình sẽ đem đi hầm. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị một củ gừng nhỏ khoảng 10 gram, 5 cây đậu hành, 2 hoa hồi và thêm 2 lá nguyệt quế. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu sốt. Mình sẽ bắt nồi lên bếp, cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho hành, gừng, lá nguyệt quế, hoa hồi và phi cho thơm. Các cái gia vị đã thơm rồi thì mình sẽ cho vào đây 800ml nước lọc. Tiếp theo thì cho vào nồi 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào. Ở đây là nửa muỗng canh thì em sẽ cho làm 2 lần, và 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu. Để tạo màu thì em sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, hay là còn gọi là xì dầu đặc biệt đó mọi người. Và mình sẽ nấu sôi cái phần nước này lên. Nước bắt đầu sôi mình sẽ hạ lửa nhỏ và cho phần thịt viên này vào ha. Và mình sẽ đậy nắp lại và hầm 60 phút. Sau 1 giờ hầm bây giờ thì mình sẽ mở nắp ra. Phần này mình có thể nêm nếm lại theo khẩu vị gia đình mình ăn nha. Bây giờ thì mình sẽ vớt cái phần thịt viên này ra. Các cái hương liệu ở đây thì mình sẽ vớt bỏ luôn. Mình sẽ lấy nước này làm nước sốt nên là mình sẽ cho vào chén 1 muỗng canh bột bắp. Nếu không có bột bắp mình dùng bột năng cũng được nha. Và cho vào chén 30ml nước lọc. Sau đó thì mình sẽ khuấy đều lên. Sau khi khuấy đều thì mình sẽ cho vào nước mình vừa nấu này luôn. Mình sẽ khuấy đều lên. Mình sẽ nấu cho phần nước này nó sôi lên. Khi nước sôi lên thì cái phần nước của mình nó đã bắt đầu hơi sệt lại như thế này là được nha. Bây giờ thì mình sẽ tắt bếp và cho vào đây 1 muỗng canh dầu mè nữa. Và mình khuấy đều lên là được ha. Rưới sốt này lên trên phần thịt viên của mình. Món này hợp với hành lá nha anh chị, cho nhiều hành một chút nha. Ngon á, cô chú anh chị nghiên cứu thử. Nếu mà mình chuẩn bị mâm cơm Tết cho gia đình thì thử món này nha. Cảm ơn cô chú anh chị đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những món ăn tiếp theo.